Chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ về cách chăm sóc kiểng thủy sinh nhé bạn. Trước tiên mời bạn xem qua một số hình ảnh cây được trồng trong chậu nước. Nhìn thật xanh tốt và đẹp mắt phải không bạn? Để được những chậu kiểng trang trí thủy sinh, bạn cần tìm hiểu vài đặc tính cơ bản giúp cây thích nghi trong môi trường nước là bạn sẽ có được những chậu cây trang trí vừa sạch sẽ, đẹp mắt và nhẹ công chăm sóc. Giờ chúng ta bắt đầu tìm hiểu nhé bạn. Dù là cây thích môi trường đất ngập nước hay cây thích đất khô thoáng, thậm chí là cây ưa đất khô hạn, bạn đều có thể chuyển cây sang sống trong môi trường thủy sinh. Với những cây thích đất ngập nước, bạn không cần xử lý gì nhiều, chỉ cần rửa sạch đất bùn ở bộ rễ và cho vào chậu nước là bạn có được một chậu cây thủy sinh. Đa phần là các cây kiểng thì cần đất khô ráo, thoát nước tốt. Mình chọn cây trầu bà đế vương xanh này để làm minh họa nhé bạn. Cây có bộ rễ khỏe mạnh. Mình loại bỏ hết đất ra để bạn cảm nhận được bộ rễ của cây khá dài. Khi chuyển từ môi trường đất sang môi trường nước, trước tiên hãy rửa rễ cho cây thật sạch sẽ nhé bạn. Càng sạch càng tốt. Tuy nhiên, lưu ý không được làm rễ tổn thương. Trong một số trường hợp, nếu đất bám quá chặt vào rễ cây thì bạn cần phải rửa định kỳ để loại dần. Chẳng hạn một ngày rửa một lần, tới khi nào sạch hẳn thì mới ngưng. Trong trường hợp còn đất sình dính vào rễ cây hay các khe kẹt của rễ, bạn chỉ rửa sơ rồi đem đi trồng vào chậu thủy tinh. Vài ngày sau mới thay nước một lần sẽ dẫn đến tình trạng nước bị đục. Ngoài việc đất làm dơ nước thì khi đó trong môi trường nước cũng sinh ra nhiều vi khuẩn kỵ khí. Nước sẽ càng ngày càng đục, lượng oxy trong nước càng ngày càng giảm dần, làm cho rễ không hô hấp cũng như không thể trao đổi chất nuôi cây. Khi đó cây sẽ không thể sống được. Với bộ rễ dài thế này, bạn cần cắt tỉa bỏ bớt để trông đẹp hơn và bạn cũng yên tâm. Khi sống trong môi trường nước mới, cây sẽ sinh ra bộ rễ mới. Từ đó, cây cũng sẽ thích nghi tốt hơn trong môi trường mới này nhé bạn. Việc cắt rễ thì chúng ta cần nên chọn lọc. Nên cắt bỏ những rễ già màu đen sẫm, chừa lại những rễ non mới ra. Với cây lưỡi hổ, bạn muốn trồng thủy sinh thì sao? Giờ mình tách đất ra để bạn xem bộ rễ của lưỡi hổ nhé bạn. Dù cây có cao lớn hơn thì rễ lưỡi hổ cũng chỉ là những cọng rễ mỏng và nhỏ, không nhiều rễ nhé bạn. Trồng thủy sinh là cần rửa rễ cho thật sạch, đất phân không dính vào rễ nhé bạn. Cách trồng này không được khuyến khích. Nguyên nhân vì sao thì bạn xem nè. Chỉ sau vài ngày, rễ cây và phần thân dưới của cây đã thối nhũng. Cây không thể sống được. Nhưng đây là một chậu cây lưỡi hổ trồng thủy sinh được 1 năm rồi nè bạn. Bạn cần trồng trong các hạt đất sét nhẹ. Và lượng nước chế vào cũng ít. Hãy để chậu cây thật sự hết nước mới chế thêm một ít nước vào chậu nhé bạn. Chậu có khô nước vài ngày cũng bình thường đối với cây lưỡi hổ. Trong khoảng thời gian đầu khi mới chuyển môi trường sống cho cây, chúng ta cần phải thay nước thường xuyên, 1 hoặc 2 ngày phải thay nước một lần. Kiểm tra xem có rễ hư không để kịp thời loại bỏ. Sau đó rửa chậu, thay nước mới cho chậu cây. Nên sử dụng loại nước sạch, như nước ở gia đình mình có thể dùng để nấu ăn hay uống nhé bạn.
Đây là một chậu cây mà trong thời gian đầu để lâu ngày chưa thay nước. Nước trong chậu rất đục, rễ thối, tạo nên một môi trường nước vừa hôi, vừa không có oxy để nuôi các rễ. Như vậy khó cứu sống được cây này nhé bạn. Bạn thấy rễ hư gần như hoàn toàn. Và đặc biệt, cây nhện này là cây cần thuần dưỡng ban đầu rất kỹ. Ngoài ra, cây đuôi cong, môn kiển hay cây kim ngân đều là những cây cần thời gian thuần ban đầu kỹ. Thuần kỹ tức là 1-2 ngày bạn phải thay nước một lần, loại bỏ rễ hư. Sau khoảng 2 tuần là cây đã bắt đầu thích nghi với môi trường mới, thì việc chăm sóc sẽ nhẹ nhàng hơn. Cây cần hấp thu dinh dưỡng để phát triển, nên trong nước lã không có dưỡng chất thì cây sẽ không sống được. Do đó, bạn cần phải bổ sung dinh dưỡng định kỳ cho cây. Từ đó cây có thể hấp thu đủ dưỡng chất để cây sống và phát triển nhé bạn. Cũng có loại cây có nhu cầu dinh dưỡng rất khác biệt như cây trầu bà chẳng hạn. Mà một chút nữa mình sẽ nói rõ chúng ta cần làm gì cho chúng phát triển xanh tốt. Trên thị trường có khá nhiều dung dịch dùng cho cây thủy sinh. Bạn có thể chọn loại nào có nhãn hiệu rõ ràng, uy tín. Và đồng thời bạn cũng tập dần cho cây với một lượng thật loãng bằng 1/4 nhà sản xuất khuyến cáo. Tăng dần dần đến 1/2 là vừa. Tuy nhiên bạn cũng không nên lạm dụng dung dịch này quá nhé. Cây sẽ cao vọt, mất dáng chứ không hề giúp cây to hơn, mập hơn. Vì khi chúng ta sử dụng quá liều, sẽ không còn giống như môi trường dinh dưỡng tự nhiên cho cây sinh sống. Mình sử dụng dung dịch dùng cho cây thủy sinh hiệu Trimix DT của Điền Trang. Vì qua trải nghiệm mình thấy cây sử dụng tốt, không gặp phải tình trạng sốc phân và thành phần dinh dưỡng trong phân cũng đầy đủ. Nếu bạn có vài cây trồng thủy sinh cần bổ sung dinh dưỡng thì có thể pha 1 ly lớn để chia đều cho các cây. Bạn định lượng mỗi chậu cây khoảng vài giọt là đủ. Nếu chậu lớn thì bạn pha trực tiếp vô nước từng chậu cũng được. Bạn cũng có thể pha một ít nước chăm bổ sung vào chậu, thay vì thay nước hoàn toàn. Đừng nên nhỏ dung dịch trực tiếp vào chậu đang có chứa cây nhé bạn. Vì vô tình dung dịch chạm vào thân hay rễ cây có thể sẽ không tốt cho cây, dễ làm cây bị sốc và tổn thương. Đối với những cây thân cứng, rễ cứng thì bạn có thể sử dụng chất kích thích ra rễ ở 1 hoặc 2 lần thay nước đầu tiên khi thuần cây nhé bạn. Bạn sử dụng với một lượng thật ít và chỉ ngâm phần rễ cây hay phần thân chạm rễ. Khoảng nửa ngày đến 1 ngày phải thay nước sạch lại nhé bạn. Vì nước sẽ đục rất nhanh, để lâu hơn sẽ hư cây. Như những cây này, mình có sử dụng chất kích thích ra rễ nè bạn. Riêng với cây trầu bà, dù bạn không bổ sung dinh dưỡng cho cây, cây cũng phát triển khỏe mạnh được. Tuy nhiên, lá sẽ kém mượt, không xanh tốt so với khi bạn có bổ sung dinh dưỡng định kỳ cho cây. Và khoảng thời gian tầm 1-2 tháng đầu khi mới trồng trầu bà dạng thủy sinh, bạn không cần sử dụng dung dịch dinh dưỡng hay chất kích thích ra rễ để pha vào nước. Vì kinh nghiệm mình cho thấy, để nước được tự nhiên trong khoảng thời gian đầu, cây sẽ tránh được tình trạng thối rễ, thối thân nhé bạn. Và sau này có dùng phân dạng dung dịch bổ sung cho cây trầu bà thì cũng chỉ dùng một lượng nhỏ, ít hơn các loại cây khác, hoặc cũng có thể nới khoảng thời gian lâu hơn giữa các lần bổ sung dinh dưỡng cho cây. Cây trầu bà là một loại cây dễ trồng dạng thủy sinh nhất đấy bạn. Để ý bạn thấy, chậu trầu bà được trang trí bằng những hạt đất sét. Những thân cây sẽ dễ phân bổ tròn trịa trong chậu hơn, và những nhánh thả dài ra cũng nhìn cứng cáp hơn. Không những trầu bà mà các loại cây khác mình cũng có thể sử dụng hạt đất sét.
Xét về mặt thoáng khí, khi bạn trang trí những hạt đất sét nhẹ này trong chậu nước, chúng sẽ tạo ra những kẽ hở, và chính bản thân hạt đất sét cũng là nơi chứa nhiều oxy. Rễ cây rất cần oxy để phát triển và đưa dinh dưỡng lên nuôi cây nhé bạn. Thêm một điều nữa là hạt có độ nhẹ, nổi phía trên mặt nước, tránh được tình trạng muỗi đẻ trứng tạo lăng quăng trong nước. Đây cũng là một vấn đề mà có khá nhiều bạn hỏi mình về việc nên làm gì để nước trong chậu cây không có lăng quăng. Bạn thấy hạt đất sét này khá nhẹ, một bịch 1 lít chỉ nặng khoảng 300 gram. Bạn hãy rửa cho thật sạch trước khi đặt vào chậu nước trang trí nhé bạn. Để tránh tình trạng làm dơ nước của chậu cây, hãy rửa đi rửa lại nhiều lần đến khi nào nước trong thì ngưng. Về thay nước cho chậu cây, với những chậu cây trồng không có hạt đất sét, khi cây ở trạng thái ổn định, 1 hoặc 2 tuần bạn thay nước một lần. Còn nếu như chậu có hạt đất sét, bạn có thể để lâu hơn hay chỉ chăm thêm nước khi chậu cây thiếu nước. Trên là những điều cần lưu ý khi trồng và chăm sóc cây kiểng nội thất được trồng trong nước dạng thủy canh. Trong trường hợp bạn quan tâm điều gì hoặc bạn muốn chia sẻ những điều bạn đã trải nghiệm, bạn hãy để lại ở phần bình luận và chúng ta có thể trao đổi thêm để ngày càng hoàn thiện hơn, bổ sung nhiều kinh nghiệm hay, chăm sóc những chậu cây yêu thương thêm xanh tươi và phát triển khỏe mạnh nhé bạn. Cảm ơn các bạn đã xem bài chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình. Thân chào các bạn.